Trong tập này chúng ta sẽ cùng nhau tới một cái thác rất đặc biệt. Bà con cô bác mình nhìn thấy cái bề ngoài vậy, có thấy giống một địa danh nào đó ở Việt Nam mình không? Và sau khi rời khỏi cái thác này, mình sẽ băng qua rất nhiều những cơn gió lớn, cộng với cái thời gian đi bộ lâu, chúng ta mới có thể tới được một cái vách núi, nơi mà mình nhìn thấy được dòng sông băng. Không phải là một cái dòng sông nhiều nước và có băng trôi trên mặt nước đâu, mà là một dòng sông băng thiệt sự. Và địa điểm để ngắm dòng sông băng này thiệt đẹp chính là cái vách núi này mọi người. Hành trình để mà lên được vách núi đó cũng không có dễ dàng lắm đâu. Và nó nằm ở cuối clip nên bà con cô bác mình ráng ở lại với Khoai tới cuối clip nha. Tại sông băng đẹp dữ lắm. Và rất cảm ơn nhãn hàng Lifebuoy đã đồng hành cùng Khoai trong hành trình Iceland này. Nhưng mà trước khi tới tập ngày hôm nay, cho Khoai tóm tắt sơ lại tập trước nha. Trong tập trước, chúng ta đã tới được Iceland và được nhìn ngắm cực quang. Và may mắn đây không phải là cực quang bình thường, mà là cực quang đẹp nhất trong nhiều tháng trở lại đây. Giờ coi lại mà Khoai vẫn thấy mình rất là hên luôn. Tại vì một năm chỉ có một vài lần mà mình có thể thấy được cực quang mà nó sáng, nó rõ, đẹp, mà nó có nhiều màu như vậy. Nên là bà con cô bác mình ai mà thích cực quang thì có thể coi lại ở tập trước nha. Sau khi ngắm cực quang xong thì mình cùng nhau nhận cái nhà di động của mình lên trên xe nhà di động và kiểm tra tất cả mọi thứ nội thất, cùng nhau nấu ăn và cùng nhau có một bữa ăn tối với lại Su và Jaden. Để ra anh thấy ngon rồi. Khoai còn được mấy anh chị người Việt Nam mình sống ở Iceland hớt tóc miễn phí cho nữa. Mấy anh chị rất là hiếu khách và hỗ trợ Khoai với lại mấy đứa nhỏ nhiều lắm luôn. Tối đó Khoai còn đi qua nhà của cô Ninh, là cái cô dẫn Khoai đi hớt tóc nãy đó, vô trong nhà cô để mà ngủ ké một đêm. Cô nói là ngủ trên xe để từ từ đi, còn tới 2 tuần để ngủ mà, nên ngày hôm nay cứ ngủ lại nhà cô. Nên là nguyên nhóm quyết định là thôi tối hôm nay mình sẽ ngủ lại đây. Và bây giờ chính là sáng ngày hôm sau. Sáng sớm vừa thức dậy, ngoài trời thì đang lạnh với lại mưa. Nguyên đám ở trong đây thì ăn mì ly. Trời, mì này làm cho Khoai nhớ Việt Nam quá. Dạ, cảm ơn cô. Cô Ninh thì đang chuẩn bị để đi làm sớm. Cô đem luôn cả nước nóng với lại cà phê sữa cho nguyên đám có cà phê để mà uống. Cảm ơn. Sữa đặc à? Dạ, cảm ơn cô. Cái cà phê nó dính rồi nha. Dạ. Nhờ Hương đây. Bye bye mấy anh em nhé. Ủa, cô đi luôn hả cô? Dạ. Chúc đi may mắn nhé. Đi vui vẻ may mắn nha. Gặp Hôm nào về bên thăm cô. Ok. Hôm nào về gặp lại. Dạ. Bye bye nha. Dạ, bye cô. Cảm ơn cô. Nếu mà hôm nay mà chưa đi ra khỏi Keflavik ấy thì quay lại. Còn nếu mà đi rồi thì cứ đi, xong hôm nào về thì gặp lại. Dạ. Lúc đi thắt hết điện cô nhá. Dạ. Ok, bye bye mấy anh em. Bye bye cô. Trời, cô đi làm mọi người. Cô Ninh phải đi làm sớm mọi người, nên là cô giao nhà lại cho nguyên nhóm Khoai luôn. Tranh thủ ăn sáng, xong uống cà phê, xong rồi rửa ly, rửa chén này nọ cho cô. Xong rồi nguyên đám cũng quyết định là khởi hành. Ở chỗ gì thấy ghê quá. Nhà giống bị khùng quá coi nè. Rồi. Wow, bây giờ là khoảng 8 giờ mấy 9 giờ sáng mọi người. Và trời tối thui rồi. Vẫn lờ mờ giống như khoảng 5 giờ sáng ở Việt Nam mình. Tranh thủ chạy ra xe. Còn cái này thì bây giờ mình bọc vô luôn, xong mình cất dẹp luôn cái này được không ta? Thì sao mình cũng xài. Đúng rồi kìa, em bọc sao nhét trên kia kìa. Cái này chắc phải nhét vô cái gì? The North of Vietnam. Yes. Không được, đứng ở đây không. Anh đứng ở đây gãy rồi đó. Ở đây đi, leo ở đây đi. Tại sao em nhảy qua? Sao không? Em đứng nha thì sao? Được. Anh vẫn leo được mà đúng không? Được nha. Nhìn giống con khỉ quá. Ê, phía sau là Đít rồi. Che mờ. Ê, che mờ nhìn biết tục. Đây là không che cái đỡ tục, cái che cái đó tục. Này nó không lộ khe nhưng mà anh che người ta tự lộ khe đít. Rồi, lạnh quá, cái iPad đã bị hư mọi người, nó không mở lên được nữa. Và ở đây người ta có một cái thông báo là bạn không có được tắt cái iPad này, không được tắt cái máy tính bảng này vì nó có tracking, nó có định vị ở trong đây. Nếu tắt thì chúng tôi sẽ gọi cảnh sát vì các bạn đã làm mất định vị chiếc xe. Tôi không biết các bạn đang đi đâu. Đi sạc. Đi thôi. Mưa quá hả? Trời mưa thiệt luôn, đúng buồn luôn á. Sao mình xui vậy? Chiếc xe lái nhẹ quá. Bữa nay mọi người có một điều không được may mắn lắm là ngày hôm nay mình mưa rất là lớn. Và ngày mai cũng như có thể là 4-5 ngày tới
thì ở phía nam của Iceland cũng sẽ mưa và mây nhiều giống vậy. Cho nên là khi mà Khoai coi dự báo thời tiết thì Khoai thấy là mình đi về phía bắc thì trời sẽ đẹp hơn và có thể là có nắng hoặc là có tuyết nữa. Nên là chúng ta sẽ cùng nhau bỏ qua những địa điểm tham quan gần ở miền nam của Iceland. Mình đi thẳng 4-5 tiếng đồng hồ chạy xe lên phía bắc chơi luôn. Xong rồi chơi khoảng tuần lễ rồi mình về lại phía nam. Thì lúc đó phía nam lúc đó chắc là sẽ đỡ mưa hơn thì mình sẽ tham quan được nhiều hơn. Ngày hôm nay chắc là chỉ ngồi trên xe và chạy thôi mọi người. Mình sẽ cùng nhau tới một chỗ cắm trại nào đó để mà ở lại qua đêm. Giờ ngồi dựng lại clip, Khoai thấy mấy cái cục kẹo dẻo này tự nhiên thèm quá chừng. Này là quà của mấy anh chị mà hôm qua mình tình cờ gặp được á. Mấy anh chị cho nguyên một cái bịch cả ký luôn. Nhờ vậy mà nguyên đám có kẹo gặm dọc đường đỡ ghiền. Giờ thì mời bà con cô bác mình nhìn ra phía cửa sổ. Chúng ta sẽ thấy một khung cảnh rất đặc biệt. Vì sao đặc biệt? Vì đây chính là khung cảnh mà mình thường nhìn thấy nhất khi mà đi du lịch ở Iceland. Cái màu vàng vàng nâu nâu đó chính là rêu. Vì bây giờ là cuối mùa thu đầu mùa đông cho nên là rêu nó đang chuyển màu dần dần. Còn mấy cái cục đá lởm chởm kia không phải là đá bình thường, mà đó chính là đá đến từ núi lửa. Khi mà núi lửa phun trào nó sẽ phun ra dung nham, và khi nó nguội dần thì nó sẽ tạo thành những cái cục đá có hình thù kỳ cục như vậy nè. Nó thành từng cụm, làm cho Khoai liên tưởng tới giống mấy cái ụ đất của mấy con trùng đất mà nó đào lên á, nhưng mà ở kích cỡ khổng lồ hơn. Và vì rêu này là ở cuối mùa thu nên là mọi người thấy nó có một cái màu ngã vàng vàng rồi. Nhưng mà nếu mọi người tới đây vào mùa hè hay là mùa xuân á thì rêu nó sẽ có một cái màu xanh lá cây tươi mát lắm. Nói về rêu á thì Khoai thấy có một điều mà du khách tới đây ít khi để ý tới. Đó chính là những cái rêu ở trên đá này được chính quyền bảo tồn. Tất nhiên là không phải tất cả những cái rêu đều được. Chỉ là một vài phần hoặc là một vài khu vực mà người ta có cắm bảng cấm nè, hoặc là giăng dây thì mình sẽ không được đi lên trên rêu này. Tại do hồi xưa á, là người ta cũng không để ý mấy cái này đâu. Nhưng mà sau này khách du lịch tới Iceland càng ngày càng đông. Và có những cái khu vực mà quá nổi tiếng và người ta đi lại quá nhiều, tới mức là rêu nó không mọc lại được nữa. Nên là mấy cái khu vực đó thì chính quyền người ta bắt buộc phải bảo tồn. Thứ nhất á, là để cho cảnh quan nó vẫn còn đẹp nè. Thứ hai nữa là rêu này nó cũng có tác dụng về cân bằng sinh thái hoặc là tạo ra cái môi trường trong lành hơn. Mọi người thấy ở trên đảo Iceland á, nó đã ít cây cối rồi. Rêu là một trong những cái mảng xanh chính ở nơi đây. Xe chạy về phía bắc đâu đó cỡ hơn tiếng đồng hồ thì Khoai bắt đầu nhìn thấy có tuyết rơi. Vậy là coi như báo hiệu cái thời khắc chuyển mùa đã tới mọi người. Chúng ta đang dần bước từ mùa thu sang mùa đông ở Iceland. Mùa đông năm nay hình như là tới sớm vài tuần so với những năm trước á mọi người. Ai cũng nói là năm nay tuyết rơi sớm. Và thường mùa đông vậy thì sẽ ít khách du lịch. Tại vì Iceland sẽ bao phủ bởi một cái màu trắng xóa, nó sẽ không còn nhiều cảnh đẹp để ngắm nữa. Ngoại trừ cực quang, nhưng mà nếu tuyết rơi thì cũng sẽ không ngắm được cực quang, tại vì mây không mà. Tự nhiên chạy giữa con đường vắng, xa xa là ngọn hải đăng đứng chơi vơi mình nó. Thấy giống như đang ở giữa một hành tinh xa xôi. Giống như là một cái trạm gác canh của một cái căn cứ bí mật nào đó xa xôi ngoài hành tinh vậy. We can be bad and good together. We can love each other loud. I'm lighter than a feather. I hardly make a sound. I'll go with you even if it's down. Xong rồi đang tuyết cái tự nhiên chuyển sang màu xanh trở lại. Sao kỳ vậy? Kiểu địa hình thay đổi liên tục. Lúc thì màu xanh rêu, lúc màu đen, lúc màu trắng với tuyết. Ê, cái túi này nó che hết rồi. Chứ nó bật quà. Ôi đẹp quá à. Xe chạy đâu đó cỡ thêm nửa tiếng đồng hồ thì Khoai đã qua được bên kia của dãy núi. Bên đây thì lại không có tuyết gì hết. Vẫn có mưa tuyết nhưng mà tuyết nó tan đi mất tiêu. Có thể là nhiệt độ bên đây cao hơn. Và xa xa mọi người sẽ nhìn thấy những cái cột khói trắng. Đó là nơi có nguồn địa nhiệt. Thì thường chỗ đó nha, nó sẽ có mạch nước ngầm nè. Nó sẽ có những cái nơi mà núi lửa còn hoạt động âm ỉ dưới á. Người ta sẽ thu những cái nhiệt đó, tạo thành điện, tạo thành nhiệt năng để mà làm cho các hoạt động sản xuất chẳng hạn. Em đậu sang quay đầu lại luôn đi. Nhà quá trời kìa. Nguyên thị trấn nhỏ dưới.
Rồi, giờ mình sẽ cùng nhau đi xuống dưới này. Có thể ngắm được nguyên một cái thung lũng ở dưới. Đi thôi hai đứa ơi. Ready. Wow. Khoai mới đi xe có 1 tiếng mấy 2 tiếng đồng hồ thôi mà khung cảnh thay đổi liên tục luôn. Lúc á thì tuyết trắng xóa, lúc thì xanh mướt, mấy cây rêu. Ôi tuyết này nó là giống như nước đá vậy á. Đây là một cái địa điểm mà mọi người hay dừng chân lại để mà ngắm cảnh xung quanh. Nhưng mà thời tiết ngày hôm nay không đẹp lắm nên là mình ngắm cũng không thấy gì. Mà lạnh quá chừng mà mưa ướt nữa nên Nguyên đã quyết định là thôi tranh thủ chạy vô xe. Chứ đứng ngoài này giống tự hành hạ bản thân quá. Chạy nó xong trước đi. Trên lạnh lắm. Khi tuyết rơi, mùa đông bắt đầu, cũng chính là mùa mà các dịch vụ ở Iceland đóng cửa. Rất nhiều nơi đóng cửa, cứ 10 nơi thì chắc Khoai nghĩ phải 6-7-8 nơi người ta đóng cửa rồi, tại ít khách du lịch dần. Và từ sáng tới chiều Khoai gọi chắc phải 5-6 chỗ cắm trại dành cho xe nhà di động á, mà không ai bắt máy hết. Chúng ta đã cùng nhau đi vô một cái khu cắm trại để mà đậu cái xe của chúng ta vào ban đêm. Chắc là chỗ mấy cái nhà đỏ đỏ này. Sao không có ai cắm với mình nữa vậy? Ở kìa cũng có 1-2 nhà hả? Không, nó có một cái à. Ủa hai ta đóng cửa vào mùa này vậy? Thì cứ chạy vô đi. Sao không có ai vậy? Nhưng mà hình như là mình sẽ phải dừng ở đúng rồi, chỗ này camping nè, nó sẽ hay có mấy cái bàn kiểu này. Sao có một người vậy? Nhưng mà hình như nó không phải là người, hình như đâu ai ở đó đâu. Ủa hay là ta đóng cửa vậy em sao không có? Anh nghĩ là phải đông lắm chứ. Hay là em đi ngay cái mùa bình thường em thấy cũng không đông lắm đâu. Không đợi anh đi bên châu Âu đông lắm. Hay là người ta đi du lịch rồi. Trời cái gì nhìn thấy ghê vậy? Nhìn nè. Để xuống xem Hình như là không có ai ở nhà em ơi. đi ra ngoài đây rồi. Đây đọc cái bảng này coi, nhiều khi nó có thanh toán online. Không có tiếng Anh. Ê, hồi nãy mình gọi điện thoại cái không đổ chuông nhớ không? Không có tiếng Anh. Nãy Khoai có gọi điện thoại, số điện thoại của chỗ này người ta rút cái dây điện luôn hay sao? Không liên lạc được. Nên là chắc là người ta đi du lịch hay người ta nghỉ đông rồi. Anh nghĩ người ta nghỉ đông rồi em. Thôi mình đi qua bãi khác đi. Anh này nhìn mình kiểu ghê quá. Nhìn thử à. Sao tối hôi à, không thấy hả? Không, một cái phòng trống mà. Đóng cửa. Rồi, đóng cửa thôi đi chỗ khác. Gọi điện không có đổ chuông. Khoai cứ nghĩ là cứ chạy qua. Tại đang ở gần chạy qua luôn mà không thấy người ta mở cửa. Nên mình đi qua chỗ bãi khác mình đậu. Bãi đầu tiên đã bị thất vọng là công chúa ngủ trong mình. Ủa cái camera đây lại là vui à, có lưới đá banh. Giống bữa nữa rồi mình đi lang thang kiếm nhà. Ủa? Khúc này là cả nhóm đi qua nguyên một cái bãi cắm trại ngoài trời giống như bỏ hoang mọi người. Kiểu mùa đông rồi người ta không có cho thuê cho mướn nữa, người ta để trống nguyên một cái bãi cả 100 chiếc xe vậy luôn. Vậy là trong bán kính 50 cây số, Khoai không có kiếm được chỗ bãi đậu xe nào dành cho nhà di động mà Khoai thấy được hết. Nên là Khoai quyết định là mình đi thẳng về phía bắc luôn. Cứ đi thẳng tới. Mà mọi người có để ý là đường xá bên đây hơi xấu không? Nó nhiều ổ voi, ổ gà và hơi gồ ghề. Khoai nghĩ một phần là do đảo Iceland quá rộng lớn, rộng gần bằng 1/3 Việt Nam mình, mà dân số chỉ có khoảng 400.000 người. Nên là dù mức sống ở đây rất cao, nhưng mà ngân sách thu lại được thì không quá nhiều.
Thành ra hả là đường ở đây chủ yếu là mình chỉ chạy được 70-80 cây số một giờ. Được một cái là biển báo này nọ cũng rõ ràng nên mình cũng rất là dễ để đi mọi người. Rồi xong cái vừa đến tự nhiên thấy ở xa nó chạy trong nhà mà đầy luôn. Đã vậy? Xong cái tụi nó đứng xem mà vừa đẩy xe vừa xem chứ không phải đứng xem. Ê, vậy là hên lắm luôn á. Siêu Ê, ha. cái gì kìa? Núi lửa. Núi lửa thiệt không? Nữa. Từ chậm chậm. kỹ. Ê, thác. À không, người ta bật đèn cái thác ra nữa. À cái thác hả? Trời ơi. Phải không? Đúng rồi, cái đèn thác. Mà có mây lờ lờ nữa đúng không? Nhìn tưởng cái cây. Có. À, Cái vách núi của nó. Trời ơi. Cái gì? Núi lửa rồi. Là tưởng đâu núi lửa. Cuộc đời mình không có hơn. Vậy là mấy cái thác này là Tối là có đèn đúng hay không? bật đèn như vậy. Trời ơi. Tưởng cái gì? Làm tôi mừng. Quê sẽ. Tôi tưởng là tôi được gặp núi lửa. Ôi mà này cũng đẹp ha. Chiếu đèn nữa nha. Chứ đèn gì cũng hay ha. Diesel. Mình đổ xăng đúng không? Mình đổ Dầu. Dầu hả? Là cái nào ta? màu đen. Là diesel hả? Bao nhiêu lít? Language. Ồ, nhanh đó vậy? Nó bắt insert card hả? Ở bên đây là đổ xăng mình phải bỏ thẻ vô trước. Xong rồi nó sẽ hỏi mình là mình muốn trừ tối đa bao nhiêu tiền. Sau khi mà đặt cọc tiền xong thì mình sẽ rút thẻ ra rồi bắt đầu tự đổ xăng. Lấy đúng cái dòi xăng mà trên màn hình hiển thị thì mình chăm thôi mọi người. Khùng. Giá dầu của chúng ta là 315 krona 1 lít, là khoảng gần 70.000 tiền Việt Nam 1 lít mọi người, 65.000 tiền Việt Nam 1 lít, gấp hơn 3 lần Việt Nam mình. Vì giá xăng giá dầu ở bên mấy cái nước này cũng cao mọi người, 60-70 ngàn là gấp khoảng 3 lần ở bên Việt Nam mình. Nên là khi mà di chuyển bằng nhà di động hoặc là bằng xe á, thì nếu ngày nào mà mọi người đi nhiều mà đi cao tốc nữa nha, mà ngày chạy tầm 400-500 cây số trở lên á, thì cái tiền xăng tiền dầu nó cũng thêm mấy triệu nữa rồi. Nên là bà con cô bác mình nếu mà có đi nhà di động như Khoai hay là đi xe cá nhân thì mình có thể thêm cái chi phí tiền xăng dầu vô trong kế hoạch nha. Tại vì nó cũng sẽ chiếm một cái phần lớn đó nếu mà đi mấy cái nước mà có giá xăng dầu cao như vậy. Chạy đâu đó tới cỡ 9 giờ tối thì nguyên đám đã tới được chỗ cắm trại qua đêm tối nay. Đây là một cái chỗ rất là tiện, tại vì sáng ngày hôm sau mình thức dậy mình để cái xe ngay chỗ bãi cắm trại này luôn. Rồi mình quải ba lô mình đi leo núi luôn, không cần phải chạy đi đâu hết, rất là tiện luôn. Và chỗ leo núi này rất đặc biệt vì chúng ta sẽ được nhìn ngắm tới 2 địa điểm rất đẹp. Khoai dùng quá trời từ rất luôn, nhưng mà thiệt sự là đây là 2 nơi mà Khoai nghĩ là xứng đáng để mình ở lại qua đêm và dành một ngày ở đó. Tối nè, người ta đậu này quá trời nè. Người đậu nhiều quá. Tại ở bên đây đông xe quá trời. Đi camera nè, cái xe này giống em chứ anh. Nhưng mà trời, cắm điện đâu cắm điện đâu. Vậy sao biết đường? Sao biết đường điện nè? Có người mới vô đúng không? Cũng easy cam luôn cả. Có bạn đồng hành rồi. Ồ quá trời người cam luôn nè. 1-2 xe. Nhiều quá. Hình như em phải scan cái mã. Ôi có mấy người à. Ở đây có một cái quầy thông tin. Thì thường ở 8 giờ tối là mấy bạn lễ tân người ta về nhà rồi mọi người. Nhưng mà ở trên cửa thì người ta cũng có dán những cái thông tin. Người ta nói là mình cứ đậu qua đêm đi, xong ngày mai giờ hành chính trả tiền sau cũng được. Ở đây người ta sẽ tính tiền theo đầu người. Cứ mỗi người là 600.000, cộng thêm tiền điện cỡ 350.000 là 3 anh em Khoai cỡ 2,1 triệu, 2,2 triệu đêm mọi người. Ở trong cái chỗ đậu xe này mọi người có cái nhà chung ở đây. Người ta có máy giặt miễn phí, có nhà vệ sinh, có chỗ tắm, có chỗ mình rửa chén. Đây, máy giặt. 2 phút nữa. Dạ mình đứng canh hả? Không biết. Rồi sao? Đây là máy giặt, máy sấy công nghiệp bự chà bá lửa. Chỗ này mình có thể rửa chén. Không có chỗ nấu ăn mọi người, cho nên là cũng hơi bất tiện xíu. Cho nên đang cầm bịch bột giặt. Lạnh quá.
chang luôn á, nó là một luôn á. Cái mà lạnh thì Anh cởi cái ngoài ra, anh cởi cái ngoài. Ê, phải lấy cái nón của anh đội lên nữa là đúng hợp luôn. Anh mặc cái áo màu xin lỗi vàng vàng hôm qua là hợp luôn. Ê, mai mặc đồ vậy đi. chỉ có một cái áo này. Ê, mai mình mặc đồ tông xịt tông đi. Nón cùng với màu áo. Yes. Cái mặc mình đi vô thác. Mà lạnh thiệt á. Còn mấy phút nữa. Lạnh dữ vậy ta. Còn 1 phút nữa là cái người này giặt xong mình sẽ Nhưng được mà cái người này giặt. để tớ lấy đồ chưa? Chắc là mình bỏ qua giùm đây. Không biết nha, cái người ta kêu mình bị mất một cái quần. Bãi cắm trại này mọi người được cái là giặt đồ nè, xong rồi sấy đồ miễn phí. Mình chỉ cần đem theo một giặt thôi là mình sẽ được giặt rồi. Mấy bãi khác thì người ta thường hay tính tiền. Star Wars thì phải mới chưa có. Trời, chiếc xe mỗi lần chạy xong cái nó như một cái đám rối nùi rớt đồ tùm lum hết trơn. Sáng quá. Đồ đạc rớt tùm lum hết trơn. Ở đây là Jaden đang nằm. Cái này gắn. Tại vì em là người rửa chén đó, em là được em được ưu tiên được nằm chơi lúc Ê, nhưng mà em nằm dài hết mình ra coi nó có đụng chân rất không? là đủ hả? Vừa không? Vừa à? Chắc là đủ. Vừa đúng không? Ăn đại đi hết Jaden, hết luôn nha. Dạ. Thấy không ta? Ở trường miếng này hả? Rồi đi còn một bịch nữa. Là cứu đói sao? Ờ. Để lúc ngặt nghèo nhất mình vẫn còn một ít mì này. Ủa tóc anh nhìn đẹp ha. Em thấy chị này hợp, cắt tóc hợp với anh á. Ui, cảm ơn chị rất nhiều vì đã hớt cho em một mái tóc rất đẹp. Trời ơi, một nồi mì chả bá lửa mày ơi. Thôi cái chảo mì kìa. Đầy ắp luôn á. Tự nhiên giờ ngồi dựng clip này Khoai thấy sao bữa đó Khoai với mấy đứa nhỏ lại quyết định ăn mì nhiều dữ ta. Có một món mì Ý mà nấu đi nấu lại 2-3 bữa. Khoai dựng clip mà Khoai nhìn Khoai ngán luôn á. Nên bà con cô bác mình coi clip thông cảm Khoai nha. Mình ráng coi bữa ăn này mì Ý bữa đó thôi. Qua bữa sau mình hết ăn mì Ý rồi. Mì Ý thì Khoai có gì nấu đó à. Lá oregano xong rồi ớt khô mình đổ vô. Mình trộn với xíu gia vị rồi mấy cái viên gà này cho vừa ăn. Rồi nêm đường bột ngọt lại. Cà chua thì Khoai xài cà chua đóng hộp người ta luộc vỏ sẵn, nấu lên hầm lên cũng ngon lắm. Nói chung là món này nấu nhanh gọn, tại mấy anh em về tới cái chỗ cắm trại cũng trễ rồi. Nấu cỡ tầm 15-20 phút có đồ ăn rồi nguyên nhóm bài ra ăn nhanh còn đi rửa chén nữa. Và người rửa chén chính là Jaden nên là Khoai bày cũng hơi nhiều nồi. Trời, bữa ăn quá. Hình như Su về rồi. Su coi số lượng mì của chúng ta ngày hôm nay nè. Full rồi. Trời. Tối nay chúng ta sẽ ở lại đây và ngày mai sẽ là ngày mà mình đi ngắm dòng sông băng. Sông băng là một cảnh quan rất đẹp ở Iceland và nếu có dịp mọi người đừng bỏ qua nha. Khoai cũng đang rất là nôn nóng không biết dòng sông băng được ngắm từ trên cao sẽ ra sao. Mai mình sẽ phải đi bộ hơi nhiều nên là hôm nay sẽ ráng ăn nhiều thịt và tinh bột để có năng lượng cho chuyến đi bộ lên núi đường dài ngày mai. Sau khi ăn xong thì Jaden sẽ đi rửa chén và trong lúc rửa chén thì Jaden đã phát hiện một điều rất đặc biệt trên bầu trời. Đó chính là cực quang. Quang nè. Đẹp quá. Anh bỏ gì em? Cái đèn đâu? Này nó xoáy xoắn ốc luôn á. Nhưng mà hồi nãy nó quần qua luôn. Nó vòng qua đây luôn đúng không? Nó quần lên đầu qua khỏi xe qua bên kia luôn. Mùa mà Khoai đang đi là mùa mà mình có thể dễ dàng nhìn thấy cực quang nếu mà trời quang mây tạnh. Thì thường mọi người sẽ có thể coi trên ứng dụng những cái ngày mà sóng mặt trời mạnh thì mình sẽ dễ dàng nhìn thấy hơn. Như ngày hôm nay là ngày mà cũng may mắn nè, nhưng mà cực quang ngày hôm nay thì hơi mờ. Và đây chính là cái màu sắc và cái cường độ cực quang mà mình dễ dàng nhìn thấy được nhất khi mà ở Iceland. Còn cực quang của tập trước á, cái ngày mà Khoai vừa mới đáp máy bay xuống mà cực quang đủ màu sắc mà sáng rực á, thì đó chính là cực quang rất hiếm thấy. Thường một năm chỉ có vài lần thấy rõ được và để mà nhìn thấy được á, cũng phải rất may mắn luôn.
Nên là Khoai rất biết ơn ngày hôm đó vì mình đã có thể nhìn thấy được cực quang rất đẹp. Mọi người nhìn thấy Jaden vui không? Tại vì mong ước của Jaden là đến Iceland để ngắm cực quang, và cuối cùng cũng đã thành hiện thực. Dù là cực quang hôm nay chưa phải là đẹp nhất, nhưng mà mấy ngày tới nữa mấy anh em Khoai sẽ cùng nhau đi săn cực quang, và hy vọng những ngày tới mình sẽ được ngắm cực quang đẹp hơn. Siêu rõ luôn á. Hồi nãy em với Jaden thấy là siêu rõ luôn. Đã quá. Em có quay lại. Yes, vậy là cân bằng rồi, em cũng thấy cực quang rồi. Rất là nhỏ. Không sao, at least I saw it. Sẵn đây thì cho Khoai phát lại cái đoạn cực quang của tập trước. Tại Khoai kiểu sao ta, Khoai rất là mê cái đoạn này luôn á, và bản thân Khoai cũng rất là nhớ cái khoảnh khắc này. Mình rất là may mắn khi mà thấy được cực quang sáng và đẹp và rõ như vậy, nên là mình phải khoe, tranh thủ mọi lúc mọi nơi để khoe với bà con cô bác mình. Ai chưa coi cực quang này thì có thể coi lại ở tập trước nha. Sáng ngày hôm sau. Hôm nay là một ngày gió lớn và chắc chắn sẽ không dễ dàng để đi lên tới vách núi ngắm dòng sông băng. Nhiệt độ ngoài trời bây giờ là khoảng 0 độ C và mọi thứ đang dần bắt đầu đóng băng mọi người, nên phải mặc thiệt ấm. Sau lưng của Khoai, trời gió quá, là Jaden và Su. Nguyên đám nó cùng nhau gió bay luôn á. Trời gió lớn lắm mọi người, mịt mù luôn. Rồi đi thôi mấy đứa. Ủa đi thẳng này hả? Anh nghĩ là mình phải đi vòng đây chứ. Nè, lên đó đó. Để đi hướng này gần hơn. Yeah. Ôi hết gió rồi. Ở đây có một bạn hướng dẫn, mình sẽ tới để coi coi mình đi đường nào là tiện nhất. Giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau đi lên đỉnh núi đó, và mình sẽ đi qua chỗ con thác đặc biệt trước mọi người. Ngắm thác xong rồi mình sẽ đi qua ngắm sông băng. Ôi, người ta lót đường về đi cũng khỏe nè. Thành ra là cái mình sẽ đi sông băng nữa mà. không, mình đi thác trước, cung dễ trước. Chúng ta là những người đi trekking của bắp nhất ở nơi này. Người ta thấy người ta đi đồ đạc chuyên nghiệp lắm, còn nguyên đám là quần áo đồ kiểu có gì mặc đại đó thôi mọi người. Nhưng ngày hôm nay rất là may mắn, thời tiết đẹp lắm luôn. Và hôm nay chúng ta sẽ có 3 địa điểm cần phải khám phá. Đầu tiên là cái thác có hình dáng rất đặc biệt và những cái cột đá hình thành bởi dung nham núi lửa, và tại khu vực này là núi lửa vẫn còn hoạt động mà. Xong rồi mình sẽ đi tiếp tục qua một cái cung khó hơn để ngắm dòng sông băng từ trên cao. Sau khi ngắm dòng sông băng từ trên cao xong thì chúng ta sẽ cùng nhau đi xuống lại mặt đất và đi vòng qua bên kia để ngắm dòng sông băng ở dưới thấp và nghe khung cảnh hoàng hôn. Đó là kế hoạch của ngày hôm nay, nhưng thực hiện được hay không thì Khoai cũng chưa biết. Trước mắt là mình đang vừa đi vừa leo dốc vừa nói chuyện. Ở đây mình có thể thấy được cái chân thác mọi người. Đường ở đây trơn lắm cho nên là Khoai có mang giày kiểu chống trượt rồi, nên là mình đi nhưng mà vẫn phải cẩn thận mọi người, cũng nguy hiểm á. Chúng ta đang nhìn thấy một con thác ở đây. Cái thác này chỉ là cái thác bình thường ở khu này thôi mọi người. Ở đây có một cái thác gọi là cái thác Chúa. Phải kêu tên vậy thôi, tại vì cái tên thác khó đọc quá, phải để ở đây. Cái thác đó nó đẹp nhất ở khu này. Mình sẽ cố gắng đi thêm khoảng 1-2 cây số nữa sẽ tới. Mọi người đi với Khoai nha. Ê, mấy cái cỏ này nó bay đẹp quá ha. Trời ơi, đẹp quá. Chúng ta kêu vô, kêu bắt trước. Em phải ngồi không, anh nằm mới đẹp. Tại vì khi cảm giác nằm xuống á
gió nó sẽ không có thổi vô tay mình nữa, mà nó sẽ thổi ở phía trên mấy cái ngọn cỏ. Mình nằm xuống cái mọi thứ nó yên tĩnh một cách tuyệt đối luôn, đã lắm. Nó dù xong cái nằm xuống này như kiểu delta phone chống ồn rồi đó. Ui không nhìn bên núi kia đã. Nó tìm ngủ ở đây. Phải đang quay phim cho tụi nó nằm. Mấy đứa sống ảo á, nó nằm vậy thôi. Anh quay bằng điện thoại em ơi. Không, 5 triệu. Nó nằm phê quá. Em thiệt. Và bây giờ chính là tiết mục Jaden yêu cầu Khoai và Su làm theo. Jaden nói là anh Khoai ơi, anh hãy đi xa em mấy trăm mét đi, rồi anh leo lên mấy cái ngọn đồi xa xa kia. Anh đi vòng qua, anh đi vòng lại, anh đi tới, anh đi lui. Đúng rồi. Và đó chính là giọng của Jaden đang kêu lên trong gió. Nhìn thì gần chứ thiệt ra xa lắm, tại vì cái máy ảnh nó zoom lại gần á, cách nhau tới mấy trăm mét lận. Và Khoai phải đi bộ lên trên núi nè. Nhưng mà nếu đi bộ lên trên núi không thì cũng đâu có gì đâu phải than. Tại vì khi mà Khoai đi hết cái vòng này, Khoai đi cỡ 5-10 phút lên trên núi cao thì cao, thì thay vì Jaden sẽ xách máy quay chạy lên đi chung với anh em, thì Jaden không có đi chung, mà Jaden nói ra một cái câu nói: Đi ngược về đi anh Khoai. Đi ngược về đây đi anh Khoai. Hai anh em đi không dám cãi lời luôn, đi lên đi xuống, đi qua đi lại. Nhưng mà không sao, nhờ đi như vậy mà mình chịu khó, mình có cảnh đẹp mình quay vô để mà mình lòng nhạc lãng mạn. Và sau đây đoạn nhạc lãng mạn chính thức được bắt đầu. Mọi người ơi, Khoai đang chuẩn bị đội nón của nhóm. Cả nhóm có bộ nhận diện thương hiệu riêng. Nón mua online. Su với Jaden là ba đứa có 3 cái nón 3 mặt khác nhau. Mình sẽ đội nón lên. Cái nón đẹp nhưng mà đội lên thì cái mặt mình không đẹp. Nó không đẹp lắm. Giống ba con chó Bắc Cực á. Nhìn xấu quá. Xấu thiệt á. Thế mà nó ấm thiệt. Ấm thiệt á. Cái chị xấu á. Mà là ấm luôn. Cái nón này mọi người, Khoai coi trên mạng á, Khoai thấy người mẫu á đội đẹp lắm, cái Khoai mua 3 cái. Nhưng mà mua về cái ba anh em đội, ba anh em xấu quắc. Không hiểu sao nữa. Rất xấu luôn. Rất xấu. Xấu à mọi người, hãy comment ở dưới là xấu nha. Không, nhưng mà người mẫu người ta mặc đẹp. Không. Giờ comment từ số 1 tới số 3 coi cái nón là đẹp. Chọn cho số 1 nha mọi người, hãy comment dưới số 1. Thôi comment số 2 đi mọi người. Comment số 2, anh Khoai số 3. Mọi người nhớ bình chọn cho Khoai nha. Mình nhớ kiểu ở đây mới thấy được. Đi cái trail kiểu cô bắp nhưng mà kiểu đậm màu. Đẹp quá à.
Nhưng mà nắng nó chiếu vô cái vách á. Tôi trực xuống đây đi cô. Trừ cái hẻm nó sang đi bộ dọc cái đó là ở kia. Wow. Cái vách đá mọi người sẽ thấy có những cái cột đá mà nó giống như một cái cột mà mình được đúc bằng xi măng, bằng bàn tay con người, nhưng thật sự là không phải vậy. Nó là hình thành tự nhiên từ cái magma. Khi mà núi lửa phun trào á, nó tiếp xúc với lại nước biển hoặc gặp nước, gặp lạnh đột ngột. Giờ thì mình sẽ đi vòng đường này, đi xuống dưới đó, đi qua cây cầu nhỏ này để ngắm cái thác rõ hơn nha. Khoai thấy tiếng thác càng ngày càng rõ rồi. Hơi nước trong không khí cũng nhiều hơn một chút. Kiểu cảm giác mỗi lần mà Khoai đi tới thác á, thấy nó kiểu độ ẩm nó cao hơn bình thường, cái mình cũng cảm thấy dễ chịu hơn. Nắng nó chiếu vô á, hai vạt cỏ hai bên nó sáng sáng lên đẹp quá trời luôn. Hôm nay Khoai thấy Khoai may mắn thiệt luôn á. Hai đứa nhỏ đi phía trước, nó nói chuyện quá trời. Wow. Wow. Ủa tới nhỏ xíu giờ hồi nãy đứng từ xa thấy nó cũng bự người ta. Ê chuột nha. Hai đứa nhỏ cái khỉ khọt thiệt á. Mình cũng bắt chước mình đi lên mấy mỏm đá này. Wow. Đẹp quá mọi người. Wow. Nước ở đây trong lắm mọi người. Làm cho Khoai nhớ tới thác sông mà đợt Khoai đi Phú Yên Khoai cũng có ghé. Thì cái thác này nó lớn hơn một chút. Cái hình dạng đặc biệt của nó, những cái cột đá nó bao quanh nó tạo thành một cái mái vòm, xong rồi thác đổ xuống ngay chính giữa. Cảm giác giống như mình đang ở một cái hành tinh khác, không phải ở trên trái đất gì đó. Nhưng mà cái hình dáng này mọi người đã quen thuộc rồi, tại vì ở Việt Nam mình cũng có thác sông nè, hay là vực hòm cũng có hình dạng giống tương tự như vậy. Hoặc là gành đá dĩa, gành đá đĩa ở Việt Nam thì cái kết cấu địa chất nó cũng giống như vậy. Đây là cái kết cấu địa chất mà mọi người có thể bắt gặp ở rất nhiều nơi mà hay có hoạt động núi lửa xảy ra trong quá khứ á. Thì khi mà núi lửa phun trào, magma nóng chảy, dung nham nóng chảy nó sẽ chảy xuống, và khi nó gặp lạnh đột ngột, gặp nước biển nè, hay gặp một cái dòng nước nào đó đột ngột thì nó sẽ biến thành cái kết cấu này. Nó sẽ thành giống như là những cây cột đâm thẳng xuống đất. Nhưng không, nó không phải là nhân tạo, không phải là do con người làm ra, mà là tự nhiên hoàn toàn 100%. Giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau ngồi đây để mà ăn bữa ăn đạm bạc. Ngon quá vậy. Đói bụng quá, nhìn gì cũng thấy ngon hết đó. Ngon không vợ? Cá. Ê, có đem theo chai tương ớt không vợ? Không. Quên rồi. Cho miếng con gái. Nè, rút đi. Lau cái platform cho hả? Vậy thấy ăn cái pate gọn hơn á. À. Đã ăn no nê, dọn dẹp xong chỗ ăn và chúng ta sẽ chào tạm biệt cái thác này rồi rời đi mọi người. Cũng có nhiều người ăn ở đây chung với Khoai lắm, kiểu mọi người hay đem đồ xong rồi tới đây ăn gọn gọn, xong rồi lại đi tiếp qua cái cung tiếp theo. Đoạn đường tiếp theo của chúng ta đi sẽ là nơi mà mình có thể ngắm được dòng sông băng. Ôi đẹp quá. Có một cái sân ở trên đó luôn. Đẹp không? Đẹp anh. Ủa, người ta đứng trên mấy cái thảo nguyên luôn á. Ê, cái đường này cũng đẹp nữa. Trời ơi. Đẹp quá mọi người. Sau lưng Khoai là nguyên một cái dãy núi băng luôn.
Và chúng ta đang cùng nhau hướng tới dòng sông băng bên đó. Mọi người ơi, Khoai đã nhìn thấy được một cái dòng sông băng lớn ở phía xa kia. Lớn lắm luôn. Để Khoai zoom nhẹ nhẹ nha. Hơi khó thấy, tại vì chỗ mình đang đứng xa quá. Wow. Vì sao ở nơi đây hình thành những cái dòng sông băng nhiều lắm? Ở Iceland Khoai nghĩ là nếu mà đếm hả, chắc là nhìn từ trên bản đồ xuống thôi, chắc mười mấy cái dòng sông băng như vậy. Và do có những cái dòng sông băng rất là lớn và khổng lồ luôn. Cái nguyên lý để hình thành lên sông băng cũng đơn giản thôi. Chỉ cần là lượng tuyết rơi, lượng băng mỗi năm nó tích trữ nhiều hơn cái lượng tan đi thì nó sẽ hình thành dòng sông băng. Thường những cái dòng sông băng này nó sẽ nằm ở những cái khe núi, những cái phần mà thung lũng, hai bên là những cái ngọn núi cao. Thì mặt trời bị che mất rồi. Hai bên là ngọn núi cao như vậy thì nó sẽ tạo thành một cái môi trường, một cái khí hậu đặc biệt. Khí hậu này nó sẽ ngăn những cái ngọn núi đó, nó sẽ ngăn chặn những ánh sáng từ xung quanh, nó tạo nên cái nơi có nhiệt độ thấp hơn so với bình thường. Thì khi mà nhiệt độ thấp, nó sẽ giúp cho những cái dòng sông băng ở đây nó sẽ ít tan hơn vào mùa hè. Và dần dần hàng năm nó sẽ tích trữ và nó tạo thành một cái gọi là một cái hẻm vực toàn là băng. Nhưng mà cứ mỗi năm như vậy, cái hẻm vực băng đó nó sẽ di chuyển dần về phía dưới vài mét. Và nó khi nó di chuyển vậy nó sẽ tạo thành một cái dòng chảy. Và khi mà nó di chuyển nó cũng nén dần, nó sẽ tạo thành một cái lớp băng nó kiểu nó ít xốp hơn, nó đậm đặc hơn, nó không có nhiều không khí ở trong đó và nó trong suốt hơn. Và nó có cái màu sắc rất là khác biệt so với những cái loại băng mà nó mới hình thành. Yeah! Ôi đẹp quá. Trời ơi đảo vậy. Thiệt tình thì cái cung đường này dễ đi lắm mọi người. Mình chỉ cần có một xíu sức khỏe bình thường thôi là mình có thể đi được. Ai mà đi nhanh thì cỡ 2 tiếng là xong cái cung này. Còn đi chậm chậm giống như Khoai thì 3-4 tiếng không chừng. Chậm hay nhanh gì không quan trọng mọi người. Quan trọng là trải nghiệm của mình khi mà mình đi dọc cái cung đường này nó thú vị ra sao thôi. Khoai còn thấy có người ta đi cái cung này từ sáng tới chiều tối rồi người ta cắm trại lại rồi ngày hôm sau người ta mới đi xuống. Nên là Khoai thích nhất cái cảm giác mà mình đi chung với bạn bè, nói chuyện, ngắm cảnh. Xong rồi kể cả trời có gió thiệt mạnh giống như trong clip cũng vậy, mình cũng sẽ có đủ thứ trò để bày ra chơi chung với mấy đứa em của mình. Nên là cái chuyến đi nó vui hay không, nó sướng hay không là quan trọng ở bạn đồng hành là vậy. Vì gió quá lớn nên là nguyên nhóm quyết định là đi thành một hàng rồi nối đuôi nhau vậy, để cho người trước đỡ cho người sau, xong rồi thay phiên nhau vậy thì đi nó cũng dễ, nó khỏe hơn mọi người. Đẹp quá, bắt ra là cái núi nè. Có chừng cục đá. Thấy gì đâu? Đi qua cái đỉnh đó là sông băng rồi. Anh thấy nó đú kìa. Đi lên, cố lên. Let's go. Dạ. Gió dữ vậy. Hất ngoại. Và tất nhiên gió này cũng nguy hiểm nha mọi người. Khi mà quay lên clip thì mọi người sẽ nhìn thấy hơi sợ nhưng mà không sao đâu. Cái chỗ này nó hơi thoải và nó một cái mặt bằng rộng lớn. Nhìn mấy đứa em Khoai mà Khoai cảm giác là nhớ Khoai lúc trẻ ghê. Hồi trẻ thì đứa nào cũng liều, đứa nào cũng không biết sợ là gì. Khi mà thấy gió lớn vậy thì với mấy đứa nhỏ thì nó giống như là một cơ hội, lâu lâu mới có một lần nên tụi nó chơi xả ga luôn. Nhưng mà ở khúc này thôi, chút nữa đi tới sông băng á, mọi người sẽ thấy nguyên cái vực rất là sâu. Thì tụi nhỏ nó cũng quéo và nó cũng không dám chơi giống vậy nữa đâu. Khùng quá à, chết gì giờ. Đi thôi, sắp tới rồi. Sông băng nó xuất hiện ở phía kia mọi người ơi. Sắp tới rồi. Cuối cùng chúng ta cũng đã hoàn thành được
Mong ước là ngắm sông băng. Woo! Cuối cùng chúng ta đã hoàn thành được mong ước nhìn thấy sông băng rồi. Đẹp quá đi. Ôi đẹp quá à. Trời ơi, đẹp quá vậy. Ây da, ây da. Quá. Go. Cái chỗ mà Khoai với mấy đứa nhỏ đang đứng á, gió nó vừa mạnh mà lại vừa lạnh hơn bình thường luôn. Gió nhiều tới nỗi người ta phải làm nguyên một cái ngàm để mình để cái ống kính máy ảnh lên, để mình chụp hình nó không bị rung. Gió mạnh là vì cái chỗ này là cái mép của nguyên một cái khe núi. Hai bên khe núi nó sẽ tạo một cái luồng gió rất là mạnh và nó thổi mình ngược ra ngoài kia. Và cái gió này cũng lạnh hơn bình thường, tại vì trong cái hơi gió này nó có cái hơi lạnh của băng nữa. Đây chỉ là một nhánh sông băng nhỏ thôi mọi người, nhỏ xíu so với mấy con sông băng khác ở Iceland. Nhưng mà vì mình dễ tiếp cận và dễ ngắm được từ trên cao, cho nên là sông băng này nổi tiếng là vậy. Mọi người có thấy không? Xa xa kia là mấy cái tảng băng á, nó bể ra và nó trôi lên lên. Và nó tan dần, nó chảy thành những cái dòng sông. Rồi nó sẽ trôi ra biển ở ngoài kia. Wow. Đảo quá à. Su với Chay đang đứng ở đây để chụp hình. Đây người ta có để một cái bản đồ nhưng mà có một cái gài để mình để máy ảnh vô. Có thể chụp được, quay phim được. Nào xuống ta. Ê, nguyên cái vực thẳm luôn á. Ê, nhưng mà nguy hiểm nha, đứng gần đây gió thổi cái là văng dưới luôn á. Ủa sao không có ai hết vậy? Hồi nãy anh thấy nhiều người đi chết với mình lắm mà. Hay người ta đi xuống đường khác rồi. Hay người ta bị trôi xuống dưới đó rồi. Cái cột này phải không? Cái cột màu vàng này phải không? Không, bên đây còn đường đi tiếp kìa. Bên đó là vẫn còn đường đi tiếp. Người ta đi tiếp hả? Chắc lên đó đi ngắm xuống á. Để chùi mũi cái, nước mũi lòng thòng á. Cái đẹp quá à, đẹp quá à. Cái đường treo ở đây nè. Đẹp quá hả? Thiệt tình là cái cảm giác này rất là khó quên luôn mọi người. Mình đứng ngay cạnh dòng sông băng, phía bên dưới là vực sâu. Và gió băng á, nó táp vô trong người. Vừa khô, vừa lạnh. Nhưng mà đâu sao đâu. Cảm giác vẫn rất là đã. Tại vì được ngắm dòng sông băng là mơ ước của Khoai rồi. Trong cái chuyến hành trình châu Âu này thì đợt trước Khoai ghé Thụy Sĩ, Khoai cũng lên để ngắm sông băng. Nhưng mà không được như ý. Thành ra cái đợt ngắm sông băng ở Iceland này giống như là để ngắm bù cho lần trước luôn mọi người. Và để gửi lời cảm ơn tới Lifebuoy, nhãn hàng đã tài trợ cho Khoai chuyến đi Iceland này, thì Khoai quyết định là mình sẽ chụp mấy tấm hình kỷ niệm cùng với chai sữa tắm Lifebuoy, băng vĩnh cửu và tuyết tùng này. Nguyên bộ đồ màu xanh nước biển, tông xịt tông với lại chai Lifebuoy luôn nha. Để mà hình thành được dòng sông băng thì điều quan trọng nhất là cái lượng băng được bù vô mỗi năm phải nhiều hơn cái lượng băng mà tan đi mỗi mùa hè tới. Mùa hè thì nhiệt độ tăng cao lên nên là những cái băng này rất là dễ tan chảy. Nhưng mà đa phần những dòng sông băng nó sẽ nằm ở giữa những cái hẻm núi, giữa những cái dãy núi cao. Và những cái dãy núi cao này giúp chắn cái ánh nắng trực tiếp từ mặt trời chiếu xuống dòng sông băng. Hay nói bằng một cái từ mà mấy nhà khoa học hay nói là nó tạo thành một cái vùng tiểu khí hậu. Có nhiệt độ lạnh hơn bình thường, giúp cho những cái dòng sông băng này tồn tại từ năm này qua năm khác. Nhưng mà vì biến đổi khí hậu thì những dòng sông băng càng ngày sẽ càng ít băng hơn. Và biết đâu một ngày nào đó, những dòng sông băng này sẽ không còn băng nữa. Theo một số thông tin mà Khoai đọc được á, thì ở Iceland có khoảng 269 dòng sông băng mọi người. Đây là cái con số tương đối thôi và nó không cố định.
Theo chu kỳ mùa mỗi năm thì dòng sông băng này có thể cao hơn, nhiều hơn hoặc là ít hơn. Nhưng mà cái con số này nó nhiều như vậy tại vì người ta tính những cái nhánh sông nhỏ nhỏ nhỏ. Nhưng mà nếu chỉ tính hệ thống sông băng lớn, những cái nhánh sông chính á, thì số lượng sông băng nó sẽ ít hơn nhiều. Đâu đó cỡ 13-14 dòng thôi mọi người. Gọi là dòng sông vì đơn giản là nó có chảy, nó sẽ chảy từ trên cao xuống thấp. Và trong lúc nó chảy như vậy thì băng nó cũng sẽ nén dần. Nó sẽ đẩy dần không khí rời khỏi băng. Thì băng nó sẽ càng ngày càng nén chặt. Và khi không khí ở trong băng càng ít thì băng sẽ trở nên trong hơn. Và nhìn nó cứng hơn nữa. Và nó có những cái màu sắc đẹp hơn. Nó tạo thành một cái cảnh quan mà hiếm khi thấy được ở những cái cục băng mà nó trên mặt nước bình thường. Và nếu bà con cô bác mình có tới Iceland du lịch á, thì đừng nên bỏ qua những dòng sông băng này nha. Nó là một trong những cảnh quan nhất định phải đi qua. Vì ở dưới hạ nguồn khi mà dòng sông băng nó tiếp xúc với nhiệt độ nóng hơn, nó sẽ bể ra thành từng miếng nhỏ nhỏ, nó trôi nổi ở ngoài một cái cửa biển, cửa sông gì đó. Rồi nó sẽ trôi dần ra biển. Và nó tạo thành một cái lòng hồ như vậy. Mình có thể đi ghe, đi xuồng, đi thuyền ở trong cái lòng hồ đó, ngắm những cái cục băng trong suốt với nhiều màu sắc hình thù khác nhau. Đó cũng là một trải nghiệm đặc biệt. Và Khoai mong là một ngày mai, ngày mốt hoặc là trong cái chuyến đi này Khoai có thể thực hiện cái trải nghiệm đó. Mọi người đợi Khoai nha. Còn nếu mà không được thì thôi, không sao. Ít nhất thì hôm nay mình cũng đã được nhìn thấy dòng sông băng từ trên cao rồi. Bây giờ thì cũng cỡ 5 giờ chiều. Chỉ còn cỡ hơn 1 tiếng nữa là mặt trời lặn. Nên là nguyên đám phải tranh thủ đi xuống về lại cái chỗ mà mình đậu xe. Chứ nếu mà ở trên đây trễ quá, trời mà xuống tối không còn thấy đường đi nữa thì cũng rất là nguy hiểm. Vì càng về tối thì gió sẽ càng mạnh và nhiệt độ xuống thấp. Có khi là âm 5, âm 10 hoặc là âm 20 độ C luôn. Đi bộ đâu đó hơn tiếng đồng hồ thì Khoai đã bắt đầu nhìn thấy được cái bãi đậu xe nhà di động của mình. Ủa sao hôm nay ít xe quá vậy? Và một điều kỳ lạ đã xảy ra. Hôm nay tự nhiên lại ít xe hơn mọi khi. Tại vì sắp có một cái biến cố lớn có thể khiến cho chuyến đi của chúng ta phải tạm dừng. Xin mời vào. Cái gì này? Vào ngắm view với Sườn mất tiêu rồi. Là mấy cái đường nó sẽ đóng lại luôn. Đây là possible road closure luôn. Ngày mai sẽ có bão mọi người, bão gió thôi. Và gió có thể lên tới 15 tới 23 m trên giây, tương đương với khoảng 83 cây số giờ. Và gió giật cho tới 40 m trên giây là 144 km trên giờ. Ghê vậy? Đường sẽ đóng và chúng ta tốt nhất là ngày mai sẽ ở trên xe. Mình đã có đủ đồ. Mình có đủ đồ ăn không? Đủ đồ ăn rồi. Khuyên là không có nên lái xe ngày mai để tránh bị kẹt với lại trượt khỏi cái đường. Mọi người ơi, gió lớn quá, nó thổi cái xe Khoai lắc lư luôn. Mọi người nghe thử tiếng gió với Khoai nha. Không, mình là Đông Nam. Yes. Đông Sao đúng không? Là cũng bị. Luôn đó. Nguyên cái bờ phía đông là bị bão. Đây là cái bờ đẹp nhất bị bão. Nhưng mà bờ bên kia thì lại mưa. Không sao, thà bão còn hơn mưa. Gì anh? Em không cảm thấy vui khi được trải nghiệm bão tuyết ở Iceland. Em có, nhưng mà đang cũng hơi sợ. Và ngoài trời đang là 0 độ C. Trong nhà của mình thì chúng ta có máy sưởi nè, ấm thiệt ấm, nấu một nồi mì gói với trứng và một chút cà rốt sấy khô. Lại là một bữa ăn mì. Lần này thì do yếu tố khách quan, tại trong xe chỉ còn mì thôi, với lại thịt, với lại cà rốt sấy khô à. Vòng xung quanh đây thì không có siêu thị gì hết. Mà thời tiết cũng đang bão với lại bất thường nên là không có đi xa, không dám ra ngoài. Ở lại trong xe để mà ăn vậy thôi mọi người. Nhưng mà ngon nha, tại này là mì gói của Việt Nam mình. Lạnh quá. Ăn thôi. Ngon thế. Ở đại đây đi, anh với Sô bên đây cũng được. Rồi, Tới thì lên gấp đi. chị định. Hôm nay mình ăn kiểu nhàn quá. Lạnh quá. No, cà rốt. Chính ra. Ủa cà rốt ngon mà. Thôi em gấp mì đi, rồi em gấp thịt sao? Này. Xem em nè. Cảm giác đi hôm nay gió lạnh xong ăn hấp cái này cho phê kiểu như hồi sinh luôn. Cái gì rất là ngon. Hải sản. Hải sản là vừa sốt vừa ngon. Bị gút luôn á. Rồi. Vừa rất là ngon hả? Beef steak. Phải biết sao người ta hay chạy Cá hồi.
Em biết cá hồi. Em biết tại sao người ta hay chạy ra khoai. Giấm mình á, lạnh Lạnh quá, phải chạy nhanh đúng không? Chạy thiệt nhanh vô, chạy thiệt nhanh về. Và cảm ơn Lifebuoy vì đã đồng hành cùng Khoai trong hành trình Iceland này. Không biết là ngày mai bão tuyết sẽ ra sao, nhưng mà tình hình vẫn chưa có đoán trước được mọi người, vì chỉ là dự báo thôi. Nếu thời tiết mà khả quan thì nguyên nhóm sẽ tiếp tục lên đường. Trong clip này có một số địa điểm không được phép bay flycam hay là không được phép quay phim, cho nên là Khoai có mua bản quyền một số cảnh quay để clip được hoàn thiện hơn. Và cảm ơn bà con cô bác mình đã coi tới đây. Hẹn gặp lại ở tập tiếp theo nha.